Hi! In today's episode of Spicy Vietnam, we're going to be discovering all the ins and outs of the Vietnamese theater industry. That includes community theater as well. Yes, and we get to chat with some of the shakers and movers, making the world of stage acting coming alive. Once you've been to a show, what could be better than come and experience some great food of this great country has to offer? Ah, shellfish, right? Or as we call it here, snail. Yeah, snails. And what's even more exciting is that you're going to get a chance to meet Dinh Man Ninh. He's a very, very popular pop star here in Vietnam. It's going to be awesome, so stay tuned. Cool, let's go! Biết đâu xa xôi chẳng thể cho anh lẻ loi một bóng hình. Hãy tin rằng trái tim này có riêng hình bóng em. Còn trong ta bao nhiêu ước nguyện, mình cùng viết cho mãi sau ta có nhau. Hạnh phúc nơi đây còn đang dở dang để ngày nào đó. Great job. Thank you. He's a very, very talented R&B artist here in Vietnam. He's won several awards on TV and has contributed so much to the music community here in Vietnam. So it's such a pleasure to be here with you today. My pleasure too. When did you start writing music? When I was a child, I just want to listen to the music. I sang a lot. I have so many chance to go to the stage to sing to my friends, my classmates. I got a lot of friends as composers. I just want to write out all my emotion, all my thinking, and everything I see on the normal life. I learned from my friends. I practiced years to years so that now I can write my song. Awesome. It's really rhythmic and it's really interesting to listen to. So I've heard from a lot of people that you've actually worked with many famous artists. Can you tell us about some of those experiences? 6 years ago, 2009, I have opportunity to go to America. We made a song about the World Cup, work with a crew and very famous artists like Akon. I've just come back from the festival of Asian Pacific Broadcasting Union that work with some artists from so many countries. Tell me about some of the Vietnamese artists that influence you. I get inspired by some very famous Vietnamese artists, Mỹ Linh, Tùng Dương, and some composers like Nguyễn Ánh Chín, Trần Thanh Tùng, Trần Tiến. I get inspired very much. I think that I'm gonna be a singer or a music maker. Mm-hmm. But by the way, I grow up and I find myself a way. I think I would do the best. That R&B, funky, something like this. Mm-hmm. I just want to bring myself to audience. I sing my soul. I write my soul. So what advice would you give to anybody aspiring to be a singer? The first thing you have to have a passion. Everybody has a unique soul. No one is the same. And the second thing that you have to try your best and follow your dream. That's all. It's so lucky that we have a chance to sit down with you today and have a discussion. Yeah, I feel the same. Mm-hmm. So today we are going to enjoy one of the very special kind of noodle in Saigon, which is the duck noodle soup. But there's something special about this place. It has been around for more than 70 years and 3 generations already. Wow. So there you have it. Mì vịt tềm, duck noodle soup, right? It's, wow, this piece of duck leg is huge. It's huge. You have to take the leg out. Ah, I see. And put it on the plate so that there's enough room for you to eat. It's so tender that
you can easily... It just falls off the bone, right? Yeah, you can easily take it from the bone. It's just like falls off. I'm gonna dip it into the sauce and... It's amazing. Wow. I can smell and I can feel all of the herbs that is marinated into the meat. Right. And it smells amazing. There's shiitake mushrooms. The broth is made from a lot of interesting herbs, like there's some licorice, cloves. That's actually what makes this meal so special. It makes it more special than most other places, in fact. So I can smell some cinnamon in it as well. Yeah, exactly. And most importantly are the noodles, right? It's not just any ordinary noodle. The owner of this place uses flour from Japan and uses chicken and duck eggs. Oh, both kind of eggs. Both kind of eggs, extra special. Try it out. Oh, okay, I can't wait to try now. The noodle is great. Yeah. It's tender, but it's not too tender. The perfect amount of tenderness. An Right. excellent color, right? So there you have it. 70 years of amazingness in one bowl. So that means when you're in the city, you have to check out Haidi. It's the most authentic, amazing place in the city for this meal. And thank you, Kyle, for joining me today. So I'm gonna finish this bowl. We're both gonna finish this bowl. Don't look. We're like animals. Good evening, ladies and gentlemen. I'm sitting here with Lois and Long, and they're from HITS, Hanoi International Theater Society. And this winter, they're performing a very, very interesting play called Silly Shakespeare Shorts. How do you feel about community theater in Vietnam? I've been involved with HITS for about 6 years now, and I've met some amazing people. It's mostly for entertainment purpose that people go to theater and they see all these pieces that have been done over and over again. Many people come in here to find something new. What is that something, in your opinion? Wishing, hoping, a better time. A time in your brain, not a time in a machine. Or a time in your heart as well. So what do you think the difference is when you have to choose plays for a Vietnamese audience? First of all, we're trying to find something for children. For some reason, there's very little in Hanoi for children to come for an afternoon. Number two, is there a message, a good message? Number three, will it pass Ministry of Culture? Because we do have to translate all the script and send it to them. Okay. If it doesn't pass, then we can't do it. Right. So we're trying to keep it quite clean, as the phrase would be. Also entertaining and quite modern if we can. We also like to do period pieces, something with a little humor and a little twist to it. Talking about theater in Vietnam, especially theater in Hanoi, we cannot miss the catch-up with Mr. Chí Trung, the famous artist from Youth Theater of Vietnam. Hello, Mr. Chí Trung. Is it important to get young people interested in theater? Đó là một cái mơ ước lớn của chúng tôi trong thời điểm hiện nay. Tôi cũng được đi rất nhiều nước trên thế giới thì hầu như thế hệ trẻ bây giờ là họ quay lưng với những nền nghệ thuật mà hình hộp của chúng tôi. Cụ thể là sân khấu. Khán giả trẻ Việt Nam không phải là ngoại lệ. Nhưng chính nó là cái thế hệ tiếp nối sau này để nuôi dưỡng tình yêu sân khấu. Đấy là điều mà chúng tôi hiện nay đang cố hết sức để làm sao cho các bạn ấy gắn bó, các bạn ấy yêu thích. Tại vì hôm nay là mầm non thì ngày mai sẽ là một cái cây phong lớn. Em dẫn anh vào nhà em đi, chứ không đừng đợi anh hồi hộp quá. Anh và em toàn quyền quyết định, xử thật Lâm. Because there's so many sides to the theater. It's not just the acting, which Lom likes to do, or the dancing. We also have costumes and props and sets and the lighting and sound, every component. A person like you at the age of 25, what makes them go from something like studying computer science to making a completely left turn into the arts? I just wanted to try out other things. I have this kind of personality where I just want to be alone all the time, so I'm kind of alone now. But through art, I can express myself a lot more. I can share with other people my emotions. I just really want to focus on that at the moment to develop myself as a whole. How do you feel when you perform these Shakespearean plays? Is it
difficult for you, or? It is difficult because the English of it is nothing like I've ever heard before, spoken before. Right. So it's really difficult, and I'm not a native speaker, so obviously that makes it extra difficult. I had fun, and I met a lot of fun people, and I get to learn something new. It's monstrous. Monstrous. Methought the below spoke the name of Prospero. So what role does the modern theater play in this entertainment industry? Hiện nay thì trên các cái phương tiện thông tin đại chúng thì có rất nhiều các cái phương tiện để tiếp cận được với cái nhu cầu của khán giả. Người ta chỉ cần ngồi nhà qua một cái remote điều khiển là người ta có thể xem được tất cả thế giới. Sân khấu đó chính là sự giao thoa cộng hưởng giữa tình yêu của diễn viên với khán giả, và cái điều này điện ảnh hoặc là truyền hình là không thể có được. Vậy thì sân khấu là luôn luôn có chỗ đứng trong trái tim khán giả. So in your opinion, what benefits does theater have for the Vietnamese community? An evening of something that's not normally offered, something that's different. Just creating also an interest in theater, because it's not a common thing in the Vietnamese society at the moment. It's getting much better though. What inspires you about acting and directing in theater? Tôi theo nghề sân khấu được 37 năm rồi. 1978 thì tôi đã là thành viên của Nhà hát Tuổi Trẻ, và những lúc đó thì cái sân khấu Hà Nội, sân khấu kịch của Hà Nội là một cái nôi của nghệ thuật sân khấu, và miền Bắc lúc ý là thiên đường, là thánh đường đúng nghĩa của tấu Việt Nam, và gần đây thì mới chuyển vào trong thành phố Hồ Chí Minh mới trở thành một thánh đường thứ hai. Sân khấu Hà Nội như mọi người nói đấy đang lụi tàn. Tôi không nghĩ thế. Tôi chỉ nghĩ rằng đây là một duyên ngộ và tất cả chúng tôi đều sống chết vì sân khấu. Nhắc tới cái đó đó, khóc luôn vậy đó. Sao? Quyền bí là ở chỗ đó đó. Today we're going to meet three very, very young, ambitious, dynamic people from Ngâm Nghĩ Cùng Kịch, or you can just say NNCK. What do you think of theater in the modern Vietnamese entertainment industry? Đặc biệt là ở Sài Gòn thì rất là nhiều sân khấu, nhưng mà tình trạng bây giờ em thấy như là mọi người đang bị bão hòa. Nếu mà các bạn muốn để mà xem người ví dụ như đi đến sân khấu kịch thì các bạn sẽ được xem diễn viên trực tiếp nè, xem họ sẽ kỹ thuật họ tới đâu. Theater have an important role in entertainment. We have many the theater, they perform the play at the weekend and always have the full booking. The people in Ho Chi Minh City, they can come and enjoy with the dramatic theater plays. Vì lấy con tim Ngài luôn có tình yêu dấu kín cùng thương nhớ cho em. We aim to training the new actress or actor to provide for the entertainment industry. We can have the many scenario transfer from the literature to the theater and publish it for everybody who like this literature. Ở bên châu Âu á, người ta ổn định nề nếp nhưng vỉa hè trăm tuổi, trong khi Việt Nam mới xây xong cái đập. Well, as I can see, we are in the middle of a construction here. What is it all about and how long it's gonna be finished? Chúng tôi đang sửa sang lại toàn bộ rạp. Chúng tôi đang thay toàn bộ ghế và sửa sang lại cấu trúc của rạp để đón được một lượng khách đông hơn, tương đối sang trọng hơn. So what kinds of things go into creating a new piece of work for you guys in terms of the creative process? Theo Thảo thì khi mà diễn kịch cà phê rất là khó, bởi vì một cái vở kịch để mà diễn ở kịch cà phê nó rất là ngắn. Có những cái vở kịch mà Thảo làm lại, ví dụ như là Tấm Cám, thì ở trên mạng á chiếu rất là nhiều, mà nhiều sân khấu lớn cũng làm rồi. Tụi Thảo phải làm sao để khi mà khán giả đến với kịch cà phê coi Tấm Cám của NNCK sẽ thấy sự mới lạ, chứ không phải là xem thấy giống trên TV quá, phải có sự đó mới lạ ở đó. So what do you guys hope to achieve with this style of theater? Em muốn đem tất cả những gì mà của kịch cà phê cho đến tất cả mọi người biết. Còn Can thì nghĩ kịch cà phê thì sẽ mang khán giả và người diễn viên đến gần nhau hơn. Thì người diễn viên có thể đứng trước mặt khán giả diễn, có thể đi xung quanh, có thể tất cả mọi thứ. Thực ra chúng tôi đang có một dự án xây một cái nhà hát mới trên khu Mỹ Đình với 1.200 chỗ ngồi. Nhưng dẫu sao thì đây cũng là những món quà đầu xuân, khán giả đến một không gian đẹp đẽ, ấm cúng, quen thuộc
Thank you very much for your time. Thank you very much. Kyle, we're in Saigon, and in this city, we cannot pass 5 alleys without encountering a snail shop. We call those shellfish. They all taste delicious. We're gonna be so full today, Kyle. Oh my gosh, I don't know how we're gonna eat all of this. No, what is it? It's scallop, one of the snail that they have an English name. Okay. This is ốc mỡ in Vietnamese. The fat snail. shellfish? It does look a little bit fat to me, so I guess that makes sense. It looks fatty to me, I don't know. And here we have sò lụa. Oh, like silk. Yes, silk shellfish. Fatty snail shellfish. Scallops. Yeah. I'm gonna try the scallop first. I'm gonna try this first. In order for food to be really good, you just gotta use your hands. Wow, really good. Yeah, it's really good. And it's really fresh as well. Okay, this is clam in tom yum soup because it's influenced by Thai cuisine. Okay. So that's why there's a lot of lemongrass in it and a lot of chilies, and the taste is sweet and sour and very spicy. Oh, it's really good. It's not too spicy. It's yes. pretty sweet, a little bit sour. Yes. Good stuff. And a good smell from the lemongrass, right? Yeah. Right, so beside that, we have this grilled shellfish. And the second one, I know that you know this one, Kyle. If we translate it directly from Vietnamese into English, it's garlic shellfish. We can see that they grilled it with some really spicy fish sauce. Fish sauce. Right, last but not least, we have this beautiful oyster. Grilled with cheese. Yummy, buttery, milky, which is so delicious. We've got something, looks like fingernail shellfish. This is ốc len in Vietnamese. Special thing about this dish is we're not using any type of fork. We're gonna suck it. There you go. It's covered in coconut milk. It's covered in deliciousness. That like candy-coated shell on the outside looks really good. From the look of it, I can tell that it's snail grilled with chili sauce. If you're a shell collector, you're also gonna like this one as well. Once you take the little coating off of it, very beautiful. Ngon quá. So if you have a chance, don't forget, experience this whole snail culture that we have here. Super cheap, super delicious. So let's just dig in, Yes, all right? we're gonna finish this now. Turn around. Bye. Get out of here. Bye-bye. Known as the Wizard of Theater in Vietnam, and has transformed himself into characters that so many Vietnamese people have come to love over the past years. Today, we're gonna meet Thanh Long. So nice to see you. Hello, chào KO, xin chào tất cả mọi người. What is it that gives you the joy to bring joy to others? Có lẽ đầu tiên đó chính là cái môi trường nghệ thuật mà tôi đã sống ở đó. Nghệ thuật cho tôi một cái niềm vui trong cuộc sống. Mình sống thật là với mọi người thì mọi người cũng sẽ đáp trả lại với mình. So growing up in a family of artists, how do you think that affected you throughout life? Cái điều đó trước hết nó cho tôi một cái gen di truyền. Từ lúc 7 đến 8 tuổi là tôi đã tự phát hiện là mình có một cái khả năng diễn xuất. Những cái còn lại để cho tôi có trở thành một cái người có tên tuổi như bây giờ, đó là cái sự nỗ lực của bản thân mình là chính. So I'm one of your really big fans, as so many other people are in Vietnam. So many people look up to you. So who do you look up to? Một trong những cái người nghệ sĩ mà tôi không thể nào không nhắc đến tên, nghệ sĩ Đào Mộng Long. Ông diễn xuất rất hay, ông bước ra là tất cả mọi người phải đổ dồn cái mắt về ông. Và cái người thứ hai, đó là bà tôi.
Ba tôi là một nghệ sĩ thuộc cái bộ môn hát bội. Ông cũng là một người rất là đa dạng. Ông có thể đóng vai chính, ông có thể đóng vai phụ, và ông đóng vai bi kịch, và ông có thể thành công xuất sắc trong hài kịch. Dustin Hoffman cũng là một trong những cái tượng đài nghệ thuật mà tôi luôn luôn hướng về ông. Những cái nghệ sĩ như vậy luôn luôn cho tôi một cái niềm an ủi. Ông cũng không phải là một người Mỹ đẹp trai, không phải là một người Mỹ cao ráo, nhưng mà đến cái bộ phim Brenner thì hoàn toàn đã chinh phục tôi. Mình có những cái nhược điểm của mình, nhưng mà mình biết phát huy cái nhược điểm của mình trở thành cái ưu điểm thì mình sẽ là những người thành công. How do you bring magic to each individual character? Thật ra thì tất cả những người nào làm diễn viên như tôi cũng có một ý thức nghề nghiệp giống nhau. Tức là chúng tôi luôn luôn quan sát trong cuộc sống. Trong một ngày nào đó mình sẽ tái hiện những cái lớp diễn, những cái cảnh diễn, những cái nhân vật mà nó có cái hoàn cảnh giống như vậy, và đồng thời thêm cái tài năng diễn xuất của mình vô, pha chế nó để trở thành một cái riêng của mình. Giờ sao? 1 2 Được cái gì? Nếu mà nhà thương tới thì nói là nội không có ở nhà. Sài Gòn lại là một cái đất mà kịch nó phát triển rất là mạnh. Nó mạnh đến mức mà đối với người Sài Gòn bây giờ đi mua vé xem kịch nó trở thành một cái mốt mang tính thời thượng. Khoảng chừng 2 năm trở lại đây, nó chịu một cái sự tác động lớn từ những cái game truyền hình thực tế. Cái điều mà tôi nghĩ là Việt Nam đang thiếu và cần đó là sự dung hòa. Trong những cái tác phẩm nghệ thuật luôn luôn phải cân bằng giữa giải trí và nghệ thuật. Lời nguyện với trời xin chứng giam lòng. Cái vở kịch nó có tên là Dạ Cổ Hoài Lan. Kết thúc một cái vở kịch như vậy, một cái lớp kịch thôi, ông này ông bỏ cái nhà đó và ông ra đi. Tôi vừa khóc, tôi vừa đi ra khỏi cái điểm diễn đó thì ở khán giả có một cái bà lão bà đón tôi, mà trong lúc tôi đang trong cái nhân vật tôi đang đau khổ, đang ôm mặt, thì bà dừng tôi, bà nói là thôi ông ơi, ông đừng có chấp nó con nít mà, ông đi với tôi, kệ nó đi, bỏ qua đi ông kia. Và bà ta dìu tôi đi. Xong rồi tôi mới say ra, tôi nói với bà đó: bác ơi bác, con chỉ đóng kịch thôi chứ không phải thiệt đâu, bác ra bác coi tiếp đi, bác coi tiếp đi bác. Chứ thì qua cái câu chuyện đó tôi thấy một cái điều là nghệ thuật nó có một cái ma lực, người ta hòa nhập vào cái câu chuyện mà mình muốn kể với người ta. Tôi nghĩ đó chính là sức mạnh của nghệ thuật. If you had to give advice to the younger generation in Vietnam, what advice would you give them? Trong sáng tạo nghệ thuật thì cái dấu ấn của cá nhân rất là quan trọng. Tuy nhiên, giới trẻ bây giờ tiếp cận quá nhanh những cái công nghệ mới. Chính vì như vậy, cho nên thế hệ trẻ Việt Nam hiện nay đang rơi vào một cái tình trạng là hay xu hướng không chịu trách nhiệm gì về hành vi của mình, không chịu trách nhiệm về lời nói của mình. Tôi thấy những người làm nghệ thuật trẻ Việt Nam xem cái tôi của mình quá lớn. Họ quên là cái sự thành công của mình nó còn nhờ vào cái sự đóng góp của rất nhiều những cái người chung quanh. Thì tôi nghĩ là một trong những cái đức tính mà những cái người nghệ sĩ trẻ Việt Nam cần phải có, đó là cái đức tính khiêm tốn. Phải biết vị trí của mình ở đâu, biết người, biết ta, biết trên, biết dưới, và có một cái sự khiêm tốn cần thiết. I'm a very big fan of you, and I look forward to seeing all of the great things you're going to be doing in the future. And if you guys have a chance to come to Saigon, you have to come and see a play at IDCAF, Mr. Thanh Long. And all of the actors are going to have lots of amazing things in store for you. Cảm ơn anh nhiều. Cảm ơn KO rất nhiều. Cảm ơn tất cả các bạn đã nghe câu chuyện của chúng tôi. Next time, we're going to meet with Cancun, up-and-coming female R&B vocalist, and follow our hot topic with graffiti artists from North to South Vietnam. Not to mention some of the delicious dishes, bún chả and iced lemon tea, one of the most famous spots in Hanoi. Finally, the special interview with famous actor and director Dustin Nguyen. So much fun. She love the girl I'm
cho tôi bây giờ. Xin được cảm ơn nhau vì những phút giây thật tuyệt vời. Thời gian trôi qua nhanh như